400.000 chứ không cái gì 400 đi tăng ca được. Làm việc đi. Việc. Ôi giời, 4 tiếng. 4 tiếng vào ở đây. Việc. Ăn tối chưa ông Tiến ơi, tắm rửa sạch sẽ chưa? 15 cân. Nhìn phấn khởi lắm. Anh ơi coi 15. cho nào. Ừ. Mà ông ơi, ông ra chia sẻ quay video ông Tiến ơi. Lôi cây vải gần đéo lôi được cái đòi bốc. Vứt giày vứt dép phải đi chân đất đấy kìa. Khổ quá. Thằng này nó uống rượu say và nó cứ nhếch nhác như này không bay. Hả Phương? Thằng này nó uống rượu say nó có nhếch nhác này không? Thế à? Nói gì hả con ơi? Anh ông tưởng em nói xấu ông là sợ vợ hay gì đấy. Ông khi ông chơi bắt thì em làm nếu để bảo tí này tí nó bắt đi. Quay sang nói gì hả? Em bảo tí ai nói gì hả? Thế có gì con anh? Ông tưởng em bảo ông là như vậy vợ xử lý. Sợ vợ mình không sợ vợ người được phải không Mạnh ơi? Không phải là sợ vợ mà là nể vợ. Nể vợ. Chồng chị cũng bảo thế đấy. Chồng chị bảo không phải là sợ vợ mà nể vợ. Đấy. Ừ. Đứa là nể vợ là đứa ngu. Thế bác có nể không? Bác nể hay là bác sợ? Em hỏi thật bác một câu. Cả hai. Thỉnh thoảng trệ cái sợ boài gì. Chết đấy. Nhưng mà hôm nào trệ lên chắc phải có rượu mới dám trệ. Trệ xong lại đi xe riêng mấy chục ngày chả ai nấu cơm cho mà ăn. Thế á? 2 lần. Thằng này nó cũng ngộ đấy. Có mẹ Hiền nhưng mà thằng này nó cũng ngộ đấy. hôm năm cưới em ấy. Thằng này nó ngộ. Bà kia chắc láo mồm sấp sượt. Nó đang say rượu rồi ấy. Rồi bắn đúng không đây? Tối rồi. Chị vừa gội. Có mà hôi. Chỉ bếp thôi, không bao giờ hôi nhá. Con để nói cho mình biết. Đến thì đeo giày này, xong đeo dép này, nó hơi tốn rất nhiều chân.